diễn biến trên chiến trường Đông Âu tăng nhiệt khi các cuộc không kích gia tăng trở lại với các màn giáp lá cà nảy lửa trên không giữa siêu vũ khí của Nga và Ukraine. Nga trao cho đồng minh Belarus khả năng tấn công hạt nhân trong bối cảnh quốc gia này bước vào tư thế sẵn sàng đối đầu với Ukraine ở biên giới. Một cựu cận vệ Điện Kremlin nói Tổng thống Putin đã vi phạm tội ác chiến tranh, đồng thời tiết lộ những bí mật của sếp cũ. Ở châu Á, Trung Quốc kêu gọi Nhật Bản nới lỏng các hạn chế xuất khẩu chip. Malaysia kiên quyết bảo vệ vùng biển chủ quyền trên Biển Đông. Các tin tức nổi bật khác, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump nói vụ truy tố hình sự chống lại ông là hành vi can thiệp bầu cử trong bài phát biểu đầu tiên sau khi trở về Florida từ New York, nơi ông đối mặt với 34 trọng tội. Tổng thống Mỹ cảnh báo nguy cơ tiềm ẩn của trí tuệ nhân tạo. Chiêm ngưỡng triển lãm tranh đương đại tại Bảo tàng Louis Vuitton, Pháp. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, liên quan đến tình hình giao tranh tại chiến trường Đông Âu, mới đây phía Ukraine tiếp tục đăng tải đoạn video cho thấy các máy bay không người lái của họ đã giành chiến thắng trước UAV cảm tử của Nga. Một tài khoản quân sự trên Twitter đã đăng tải đoạn clip cho thấy các UAV của Ukraine đặc trưng với 4 cánh quạt đã bắn hạ máy bay không người lái Evo 2 của Nga. Hiện Newsweek chưa thể xác minh video này. Cuộc chiến thiết bị không người lái là một điểm đáng chú ý trong xung đột Nga-Ukraine và phổ biến đối với quân đội hai bên. Cố vấn Bộ Nội vụ Ukraine Anton Gerashchenko đã nói với Newsweek rằng các trận chiến đã khiến cho thiết bị không người lái trở thành siêu vũ khí ở chiến trường. Chính phủ Ukraine đã thông báo sẽ xây dựng phi đội với hàng nghìn chiếc UAV để thực hiện trinh sát. Trong khi đó, phía Nga sử dụng máy bay không người lái cảm tử mà Mỹ và Ukraine cáo buộc Iran đã cung cấp. Bộ Chỉ huy Không quân Ukraine báo cáo rằng trong đêm ngày 4 tháng 4, 7 đàn UAV của Nga đã tấn công liên tục vào lãnh thổ Ukraine. Tổng cộng 17 chiếc máy bay không người lái cảm tử Shahid-131 và Shahid-136 của Nga đã không kích vào Ukraine, nhưng 14 chiếc trong số đó đã bị triệt hạ. Chỉ huy lực lượng Liên hợp Ukraine, Trung tướng Serhiy Nayev cho biết các binh sĩ Kiev thường sử dụng súng máy hạng nặng để bắn hạ các UAV của đối phương. Hôm 4 tháng 4, Bộ Tư lệnh Quân khu miền Nam Ukraine cho biết Nga đã triển khai thêm 6 tàu chiến tới Biển Đen, nâng tổng số tàu Nga hiện diện tại khu vực này lên 15. Theo Bộ Tư lệnh Quân khu miền Nam, trong số đó có 6 tàu mang tên lửa với tổng cộng 40 tên lửa hành trình Karbit. Quân đội Ukraine cảnh báo mối đe dọa nước này bị tấn công bằng tên lửa đang ở mức cực kỳ cao. Kiev Independent cho biết, kể từ khi xung đột nổ ra, số lượng tên lửa Nga trực chiến ở Biển Đen nhiều nhất là 48. Trong số các tên lửa hành trình và tên lửa đạn đạo, Karbit là một trong những vũ khí chính Nga sử dụng để tấn công Ukraine. Theo Cục Tình báo của Bộ Quốc phòng Ukraine, tên lửa Karbit có thể tấn công mục tiêu trên bộ với khoảng cách 2.500 km và trên biển là hơn 375 km. Cũng trong ngày 4 tháng 4, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu thông báo lực lượng không quân Belarus hiện đã có thể thực hiện các cuộc tấn công hạt nhân với sự hỗ trợ của nước này. Phát biểu trong một cuộc họp với các quan chức quốc phòng hàng đầu của Nga, Bộ trưởng Shoigu nói một số cường kích của Belarus đã được bổ sung khả năng tấn công các địa điểm thù địch bằng vũ khí hạt nhân. Vị quan chức đồng thời cho biết Nga cũng đã bàn giao một tổ hợp tên lửa đạn đạo chiến thuật Iskander-M có thể mang đầu đạn hạt nhân cho quân đội Belarus và quá trình huấn luyện binh sĩ Belarus sử dụng hệ thống này đã bắt đầu vào ngày 3 tháng 4 tại một trong những cơ sở huấn luyện của quân đội Nga. Theo Bộ trưởng Shoigu, Nga quyết định triển khai hạt nhân tại Belarus nhằm phản ứng với sự gia tăng của các hoạt động quân sự NATO dọc biên giới nhà nước Liên minh Belarus và Nga. Trong cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình Russia 24 vào cuối tháng 3, Tổng thống Vladimir Putin tiết lộ rằng nước này sẽ đưa các vũ khí chiến thuật đến Belarus sớm nhất là vào mùa hè, trong bối cảnh chính quyền Minsk liên tục kêu gọi triển khai hạt nhân trên lãnh thổ nước này. Nhà lãnh đạo Putin đồng thời lưu ý Nga sẽ không trao quyền kiểm soát bất kỳ vũ khí hạt nhân nào cho Belarus. Giải thích cho động thái này, người đứng đầu nhà nước Nga đã viện dẫn quyết định của Vương quốc Anh về việc cung cấp đạn uranium nghèo cho Ukraine. Trong khi đó, Đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov gần đây cũng chỉ ra rằng Mỹ từ lâu đã bố trí vũ khí hạt nhân chiến thuật ở 5 quốc gia phi hạt nhân là Bỉ, Đức, Ý, Hà Lan và Thổ Nhĩ Kỳ. Theo đó, nhà ngoại giao cho rằng bất kỳ lời chỉ trích nào của Mỹ đối với quyết định của Nga đều là đạo đức giả.
Và cùng ngày, Newsweek đã đăng tải bình luận đáng chú ý của một cựu cận vệ của Tổng thống Nga Vladimir Putin. Người này đã gọi sếp cũ của mình là kẻ gây ra tội ác chiến tranh, đồng thời tiết lộ các bí mật của nhà lãnh đạo này. Ông Gleb Karakulov từng là đội trưởng trong cơ quan phòng vệ liên bang của Nga, FSO. Năm ngoái, ông đã đi tị nạn ở Thổ Nhĩ Kỳ vì phản đối chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine. Trong một buổi phỏng vấn gần đây, ông Karakulov tiết lộ rằng Tổng thống Putin đã yêu cầu các cận vệ lắp đặt thiết bị truyền tin trong hầm tránh bom khi ông đến thăm Kazakhstan. Đồng thời, ông Putin đã ở trong hầm trú ẩn trong suốt chuyến công du. Liên quan đến tin đồn Tổng thống Putin đang bệnh nặng, ông Karakulov cho biết ông không tin vào các tin đồn vì nhà lãnh đạo Nga thường xuyên kiểm tra y tế. Ông Karakulov khẳng định Tổng thống Putin thực sự khỏe hơn nhiều so với những người ở cùng độ tuổi với ông ấy. Ông Karakulov đã kêu gọi các quan chức FSO ngừng làm theo mệnh lệnh của ông Putin mà ủng hộ cuộc chiến ở Ukraine. Cựu cận vệ cho rằng cuộc chiến do Nga gây ra ở Ukraine là bất hợp pháp. Ông nói, Tổng thống của chúng tôi đã vi phạm tội ác chiến tranh. Chuyển qua các tin tức quốc tế đáng chú ý khác, vừa qua, diễn đàn BFA đã được tổ chức bằng hình thức trực tuyến. Các chuyên gia cho rằng diễn đàn là nền tảng cho các cuộc đối thoại chung nhằm giải quyết các thách thức toàn cầu và mang lại hòa bình cũng như sự phát triển cho thế giới. Cựu Thủ tướng Nhật Bản Yukio Hatoyama tham gia diễn đàn cho biết, điều quan trọng là diễn đàn BFA đưa ra ý tưởng để thế giới cùng thống nhất chống lại các thách thức hiện nay, vốn đang khiến nền kinh tế trì trệ. Ông Tomishi, người đứng đầu Trung tâm Nghiên cứu và Chiến lược Trung Hoa, có trụ sở tại Singapore, đã nói rằng cuộc khủng hoảng ngân hàng đang nhận được sự chú ý sau khi ngân hàng đầu tư công nghệ Silicon Valley Bank ở Mỹ bị sụp đổ. Thế giới đang đối mặt với sự trì trệ với nhiều rủi ro. Trong khi đó, ông Chang Lee-kang, Bộ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ và Đổi mới Malaysia phát biểu tại diễn đàn rằng BFA thực sự là nền tảng quan trọng đối với các quốc gia châu Á, đặc biệt đây cũng là nền tảng để các nước châu Á kết nối với Trung Quốc. Được thành lập vào năm 2001, BFA là một tổ chức quốc tế phi lợi nhuận và phi chính phủ với cam kết thúc đẩy nền kinh tế và mang các nước châu Á đến gần với các mục tiêu phát triển. Tại cuộc thảo luận năm nay, các đại biểu quốc gia, chuyên gia và doanh nghiệp đã cùng nhau trao đổi các ý tưởng để giải quyết những vấn đề đang ảnh hưởng đến châu Á và thế giới. Mới đây, Bắc Kinh đã thể hiện sự lo ngại sâu sắc về các hạn chế xuất khẩu của Nhật Bản đối với các thiết bị sản xuất chip bán dẫn sang Trung Quốc. Thông tin được Reuters trích dẫn tuyên bố của Bộ Thương mại Trung Quốc. Tuyên bố của Bộ Thương mại Trung Quốc hôm 4 tháng 4 có đoạn, Trung Quốc sẽ có các biện pháp cứng rắn để bảo vệ quyền lợi và lợi ích của mình nếu Nhật Bản kiên quyết gây cản trở sự hợp tác của hai nước trong ngành công nghệ chip. Động thái trên được đưa ra sau khi Nhật Bản triển khai thắt chặt kiểm soát xuất khẩu đối với 23 loại thiết bị sản xuất chất bán dẫn. Động thái này được cho là nhằm hạn chế khả năng sản xuất chip của Trung Quốc. Hiện Nhật Bản chưa bình luận về phản ứng mới từ Bắc Kinh. Thủ tướng Malaysia Anwar Ibrahim mới đây cho biết Bắc Kinh bày tỏ quan ngại về các hoạt động của tập đoàn nhà nước Malaysia Petronas trên Biển Đông. Hoạt động này nằm trong khu vực mà Kuala Lumpur tuyên bố thuộc chủ quyền của quốc gia Đông Nam Á này. Phát biểu của Thủ tướng Malaysia được đưa ra sau khi ông đề nghị đàm phán với Bắc Kinh. Vấn đề đàm phán liên quan đến các căng thẳng trong vùng biển mà phía Kuala Lumpur đang thực hiện dự án năng lượng, còn Bắc Kinh lại tuyên bố chủ quyền. Trung Quốc đã tuyên bố chủ quyền gần như toàn bộ Biển Đông, nơi có hoạt động vận tải trên biển trị giá trên 3.000 tỷ đô la hàng năm. Tập đoàn Petronas khai thác dầu khí bên trong vùng đặc quyền kinh tế của Malaysia trong những năm gần đây. Họ thường đụng độ với các tàu của Trung Quốc đi vào vùng biển này. Bắc Kinh bày tỏ quan ngại Petronas đang hoạt động trong khu vực họ tuyên bố chủ quyền. Trong phiên trả lời chất vấn trước Quốc hội, Thủ tướng Malaysia nhấn mạnh Malaysia coi vùng biển nơi Petronas hoạt động thuộc chủ quyền của họ và tập đoàn sẽ tiếp tục việc khai thác dầu khí. Nhưng ông Anwar cam kết Kuala Lumpur sẵn sàng đàm phán với Bắc Kinh về vấn đề chủ quyền trên Biển Đông. Về phía Trung Quốc, Bộ Ngoại giao nước này cũng cho biết muốn làm việc với Malaysia để xử lý các vấn đề trên Biển Đông thông qua đối thoại và tham vấn. Hôm 4 tháng 4, các thông tin liên quan đến việc cựu Tổng thống Donald Trump ra hầu tòa ở New York đã chiếm sóng toàn bộ các kênh truyền thông ở Mỹ và Canada. Tuy nhiên, phía Nhà Trắng đã không bình luận về sự kiện này. Theo bảng cáo trạng, ông Trump bị truy tố hình sự với 34 tội danh liên quan đến hành vi làm giả hồ sơ kinh doanh. Ủy viên công tố Alvin Bragg đã cáo buộc ông Trump chi tiền cho hai người phụ nữ vào năm 2016 khi ông ra tranh cử tổng thống. Hai người phụ nữ được chi tiền để im lặng là diễn viên phim khiêu dâm Stormy Daniels và người mẫu Karen McDougal của tạp chí Playboy. Theo luật của New York, tội làm giả hồ sơ chỉ phạt không quá 1 năm tù, nhưng hành vi làm giả hồ sơ để che đậy một tội ác khác thì có thể bị phạt lên tới 4 năm tù giam.
Trong khi truyền thông Canada và Mỹ đưa tin liên tục về vụ hầu tòa của cựu Tổng thống Trump, Nhà Trắng đã từ chối bình luận về sự kiện này. Cụ thể, thư ký báo chí Nhà Trắng, bà Karine Jean-Pierre nói với giới truyền thông rằng vụ truy tố vẫn đang diễn ra, chúng tôi không có gì để bình luận, đây không phải là mối quan tâm của chúng tôi. Bên cạnh đó, tuần trước, Tổng thống Joe Biden đã nói rằng ông không có gì để nhận xét về vụ việc của ông Trump. Đối mặt với việc bị truy tố tội hình sự, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã tiếp tục có bài phát biểu sau khi ông trở về bang Florida từ New York, nơi ông đối mặt với 34 trọng tội. Trong buổi phát biểu trước những người ủng hộ ở Florida, ông Trump đã nói rằng tôi không bao giờ nghĩ những điều này lại xảy ra ở nước Mỹ. Tội danh duy nhất mà tôi mắc phải là không sợ hãi chống lại những kẻ đang phá hủy quốc gia này. Trong tháng 3, ông Trump đã bắt đầu các chiến dịch vận động tranh cử cho năm 2024. Dù tung ra hàng loạt chỉ trích chống lại các công tố viên, nhưng ông Trump không kêu gọi những người ủng hộ mình thực hiện biểu tình. Ông Trump tuyên bố sẽ trở lại chiến dịch vận động tranh cử, nhưng không tiết lộ thêm về kế hoạch này. Vị cựu Tổng thống đã đưa ra nỗi bất bình vì cho rằng ông bị các chính trị gia đối thủ dùng hệ thống luật pháp để ngăn ông tham gia tranh cử vào năm sau. Ông Trump khẳng định vụ truy tố hình sự là hành vi can thiệp bầu cử nghiêm trọng nhất trong lịch sử nước Mỹ. Thưa quý vị, vụ truy tố hình sự chống lại cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump không chỉ tiết lộ ông từng có mối quan hệ tình ái với ngôi sao khiêu dâm Stormy Daniels, mà phơi bày mối quan hệ ngoài luồng của ông với người mẫu tạp chí Playboy Karen McDougal. Cựu người mẫu và diễn viên 52 tuổi đến từ bang Indiana, bà McDougal là một ngôi sao của tạp chí Playboy vào cuối thế kỷ 90. Bà từng cho biết đã ngoại tình với ông Trump vào năm 2006 và 2007. Tuy nhiên, cựu Tổng thống Mỹ phủ nhận những điều này. Tập đoàn American Media, công ty mẹ của National Enquirer, đã thừa nhận trả cho bà McDougal 150.000 đô la để bà giữ im lặng trước cuộc bầu cử Tổng thống năm 2016. Các công tố viên cho biết một tài liệu buộc tội đã cho thấy ông Trump không muốn câu chuyện với bà McDougal được công khai, bởi vì ông lo ngại ảnh hưởng của nó đối với việc tranh cử của mình. Vào năm 2021, Ủy ban bầu cử Liên bang Mỹ đã ra phán quyết cho rằng khoản thanh toán của American Media cho cựu ngôi sao Playboy là khoản đóng góp cho chiến dịch tranh cử của ông Trump. Sau đó, bà McDougal đã kiện tập đoàn American Media và đạt được thỏa thuận cho phép bà được phát biểu về mối quan hệ của mình với ông Trump. Người phụ nữ 52 tuổi này là một trong những trọng tâm của vụ án hình sự chống lại cựu Tổng thống Mỹ. Thưa quý vị, trong một cuộc họp với Hội đồng Khoa học và Công nghệ Nhà Trắng mới đây, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã bày tỏ sự hoài nghi đối với trí tuệ nhân tạo AI. Nhà lãnh đạo cho biết AI có thể giúp giải quyết những thách thức khó khăn như bệnh tật và biến đổi khí hậu. Song ông cũng đề cập đến các rủi ro tiềm ẩn của AI đối với xã hội, an ninh quốc gia và nền kinh tế. Theo quan điểm của tôi, các công ty công nghệ phải có trách nhiệm đảm bảo sản phẩm của họ an toàn trước khi giới thiệu đến công chúng. Ông Biden trả lời khi được phóng viên hỏi liệu AI có nguy hiểm hay không. Theo Tổng thống Mỹ, phương tiện truyền thông xã hội trong thời gian qua đã phản ánh rõ tác hại của công nghệ gây ra đối với sức khỏe tinh thần, cảm xúc của con người, đặc biệt là ở những người trẻ, nếu không có biện pháp bảo vệ. Ông Biden một lần nữa kêu gọi Quốc hội thông qua dự luật về quyền riêng tư nhằm đặt giới hạn đối với việc thu thập dữ liệu người dùng, cấm các quảng cáo nhắm mục tiêu đến trẻ em, đồng thời buộc các công ty ưu tiên khía cạnh sức khỏe và an toàn trong quá trình phát triển sản phẩm. AI gần đây đã trở thành cơn sốt trong giới công nghệ khi công ty OpenAI tung ra ChatGPT và GPT-4. Tháng trước, tỷ phú Mỹ Elon Musk và hơn 1.000 chuyên gia công nghệ hàng đầu đã ký vào bức thư kêu gọi ngừng phát triển AI do lo ngại những rủi ro mà công nghệ này gây ra cho xã hội và nhân loại. Tin tức nổi bật khác trên thế giới. Thưa quý vị, mới đây Cung điện Buckingham đã công bố tấm thiệp mời dự lễ đăng quang của vua Charles đệ Tam, dự kiến diễn ra vào ngày 6 tháng 5 tới tại Tu viện Westminster. Thiệp mời do nghệ sĩ Andrew Jamieson thiết kế, được vẽ thủ công bằng màu nước và bột màu, với họa tiết là những hình tượng cổ xưa trong văn hóa dân gian Anh và huy hiệu của Hoàng gia Anh. Tấm thiệp sẽ được gửi đến hơn 2.000 khách mời. Cùng với thiệp mời dự lễ đăng quang, Cung điện Buckingham đồng thời công bố bức chân dung mới của vua Charles và vợ, Vương hậu Camilla. Gần đây, vua Charles vừa có chuyến thăm cấp nhà nước đầu tiên với tư cách là người đứng đầu Hoàng gia Anh tới Đức. Nhà vua đã được chào đón bằng nghi thức quân đội trang trọng tại cổng Brandenburg ở Berlin và có bài phát biểu tại Quốc hội Đức. Mới đây, Cơ quan Quản lý bóng đá châu Âu UEFA thông báo Thụy Sĩ sẽ là quốc gia đăng cai giải vô địch bóng đá nữ châu Âu 2025.
Lần gần nhất Thụy Sĩ giành được quyền tổ chức một giải bóng đá lớn là vào năm 2008, giải vô địch bóng đá nam châu Âu cùng với nước láng giềng Áo. Chủ tịch Liên đoàn bóng đá Thụy Sĩ Dominique Blanc trong một tuyên bố ca ngợi, đây là một ngày lịch sử đối với Thụy Sĩ, Liên đoàn bóng đá Thụy Sĩ và đội tuyển bóng đá nữ Thụy Sĩ. Bước tiến quan trọng này sẽ định hình sự phát triển của bóng đá nữ ở mọi cấp độ. Liên đoàn bóng đá Thụy Sĩ cho biết họ sẽ thành lập một cơ quan chịu trách nhiệm tổ chức giải đấu, cũng như xây dựng, cải tiến cơ sở hạ tầng phục vụ sự kiện. Theo kế hoạch, giải vô địch bóng đá nữ châu Âu 2025 sẽ được tổ chức trong 4 tuần vào tháng 6 và tháng 7 năm 2025 tại các thành phố là Basel, Bern, Geneva, Zurich, St. Gallen, Sion, Lucerne và Thun của Thụy Sĩ. Giải vô địch bóng đá châu Âu gần nhất diễn ra vào năm ngoái ở Anh, chậm hơn một năm so với dự kiến vì dịch Covid-19. Giải đấu đã chứng kiến lượng người xem trên toàn cầu là 365 triệu lượt, trong khi số lượng người xem có mặt tại sân Wembley để xem trận chung kết đạt mức kỷ lục là gần 87.200 người. Tại Pháp, Bảo tàng Louis Vuitton vừa ra mắt cuộc triển lãm những tác phẩm nghệ thuật do hai họa sĩ Jean-Michel Basquiat và Andy Warhol cùng sáng tác trong những năm 80. 70 trong tổng cộng 160 tác phẩm của họ sẽ được đem ra triển lãm. Triển lãm Basquiat x Warhol vẽ bằng 4 tay là triển lãm lớn nhất về sự hợp tác của hai nhân vật này với hơn 300 tác phẩm và tài liệu. Thông qua đó, chúng tái tạo lại khung cảnh nghệ thuật của thành phố New York những năm 80. Ngoài ra, các tác phẩm riêng của hai người cũng được lựa chọn để đưa vào triển lãm. Một số tác phẩm được xem là đáng chú ý nhất trong sự nghiệp họ sẽ được đem ra trưng bày như bức tranh Africomas và tác phẩm điêu khắc Ten Bunchingberg. Có những dấu hiệu về sự ảnh hưởng qua lại của hai nghệ sĩ, bất chấp sự khác biệt về thẩm mỹ nghệ thuật của họ. Warhol lấy cảm hứng từ Basquiat đã trở lại công việc sáng tạo với tư cách một họa sĩ. Ngược lại, Basquiat lại sử dụng kỹ thuật in lụa trong các tác phẩm. Bạo lực của cảnh sát, các vấn đề xã hội, nạn phân biệt chủng tộc giao thoa với sự điên loạn cá nhân, chủ nghĩa tiêu dùng, văn hóa đại chúng trở thành chủ đề chính trong các bức tranh điêu khắc. Triển lãm dự kiến diễn ra tới 28 tháng 8 tại Bảo tàng Louis Vuitton của Paris. Hoạt động nhằm gây quỹ cho các hoạt động sáng tác của những nghệ sĩ nghệ thuật đương đại. Chương trình hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.